Bạn hãnh diện khoe cuốn sổ tiết kiệm tăng số dư. Bạn tự hào vì mình sống tằn tiện, làm đồng nào xào đồng nấy, gửi ngân hàng lấy lãi đàng hoàng. Nhưng không ai nói cho bạn biết, chính cuốn sổ tiết kiệm đó đang tẩm nọc độc, từng ngày bóp mũi, giết chết giấc mơ mua nhà của bạn. Chào mừng đến với Tài Kinh Thương Chiến. Hôm nay, thứ chúng ta lật xác là lời nói dối tàn nhẫn nhất. Một cỗ máy hút máu hợp pháp, tinh vi bào mòn thẳng sinh lực của bạn để bơm thốc lên túi thượng lưu. Cơ chế ma quỷ đó mang tên hiệu ứng Cantillon. Hãy tưởng tượng kinh tế tư bản là một tháp sâm banh khổng lồ. Chiếm trệ ở đỉnh tháp là Cục Dự trữ Liên bang và giới siêu tư bản. Mỗi khi chính phủ bật máy in tiền để kích thích kinh tế, dòng rượu sinh tử này tuyệt đối không tưới đều lên đầu mọi người. Nó đổ sập trực tiếp vào những chiếc ly pha lê xảo quyệt nhất, vòm chóp, những kẻ đứng sát vòi in tiền nhất. Ngân hàng thương mại, quỹ đầu sỏ và tài phiệt bất động sản được ôm trọn dòng thanh khoản khổng lồ này với mức phí bằng không. Dòng tiền khui khỏi máy in này là tiền trinh nguyên, mang sức mua nguyên bản tàn bạo nhất. Và điều dơ bẩn diễn ra khi họ hứng hàng trăm tỷ đô vào túi, vật giá ngoài kia vẫn chưa nhúc nhích. Bằng thứ tiền tươi chưa bị pha loãng, lũ cá mập điên cuồng gom sạch tài sản thực, thâu tóm quỹ đất, vơ vét vàng, thao túng cổ phiếu. Họ tráo đổi tờ giấy bạc hư vô để chiếm đoạt những tài sản vật chất vĩnh cửu nhất địa cầu. Khi bọn họ sơi no nê đến trướng bụng, dòng tiền cặn bã đó mới chậm chạp rỉ xuống bên dưới. Chảy qua tay môi giới, rỏ xuống lập trình viên, thợ thuyền và tận cùng rớt xuống mâm dân đen dưới danh nghĩa đồng lương được tăng thêm 3 cọc 3 đồng. Thảm kịch giáng đòn chí mạng nằm ở chỗ này. Khi đồng tiền hôi hám đó hạ cánh xuống tay bạn, vật giá không còn đứng yên chờ đợi nữa. Một căn hộ từng còn trong tầm với, bỗng chốc tăng giá gấp đôi trong một nháy mắt. Lương bạn có thể được công ty xoa dịu tăng thêm 15%, nhưng hóa đơn thực phẩm và học phí đã phóng vút lên 30%. Toàn bộ sinh mệnh và sức lao động xương máu của bạn đã bị tước đoạt thẳng tay, dẫu bạn không lười biếng một giây phút nào. Richard Cantillon đã nhìn thấu sự tàn độc này từ hơn 300 năm trước. Lạm phát không bao giờ loan tỏa đồng đều. Kẻ nào cầm tiền tiêu trước cướp sạch sức mua của kẻ bước tới tiêu sau. Nếu bạn đứng tít xa vòi máy in, sinh lực của bạn chính là nhiên liệu củi khô bị tống vào lò đốt, thiêu rụi thắp sáng hào quang cho nhóm tài phiệt mâm trên. Bây giờ, bè quạt cóc nhìn chết chóc đó về thẳng thị trường nhà ở đang tăng nóng. Ông bà ta truyền mồm giáo lý dập khuôn. Cày cuốc đi, thắt lưng buộc bụng, tránh xa nợ nần, gửi sổ tiết kiệm cho hiền lành. Hàng triệu người trẻ dạp mình làm y như vậy. Cày 14 tiếng, bào mòn cột sống, tằn tiện từng đồng bạc lẻ, quẳng mồ hôi vào sổ. Nhưng với lạm phát bão tố, lãi suất vài đồng các lẻ chỉ là trò cười. Mảnh đất vùng ven vẫn liên tục quật ngược vùn vụt 20-30% mỗi năm. Tàn độc hơn, ngân hàng vơ vét sạch đồng tiền tằn tiện ấy của bạn mẽ, đóng gói lại, đem dâng ngập đầu cho gã khổng lồ bất động sản, vay lướt sóng. Bọn tài phiệt xài thẳng dòng mồ hôi của bạn để phân lô ồ ạt. Đến ngày mở bán, chúng thản nhiên quăng lại căn hộ đó, bắt bạn mua với biên độ lợi nhuận cấn xé gấp 3. Ép bạn đeo bản án trả góp dòng giá 35 năm kịch khung. Vô cùng đau đớn là bạn cắm mặt tàn tiện, cống nạp nòng súng cho kẻ bắn nát cơ hội sở hữu nhà của gia đình mình. Trớ trêu thay, lạm phát siêu phàm chưa bao giờ là hình phạt cho giới tư sản siêu cấp. Giới tinh hoa chả bao giờ khờ khảo ôm giấy lộn đợi chết. Họ vung tiền chộp giật tóm nắm đống tài sản kiên cố cùng những cục nợ khổng lồ. Khi lạm phát càn quét, khối tài sản kiên cố trỗi dậy điên đảo khủng khiếp. Trong khi ngay lúc đó, gánh nặng món nợ khổng lồ tức khắc bị lạm phát hòa tan bào mòn nát bét. Lạm phát là bản cáo phó tử hình ban cấp cho số đông khù khờ ôm cứng tiền mặt. Nó kết liễu sự an toàn nhút nhát, trao vương miện cho chiếc đòn bẩy tài chính tàn bạo ác liệt không thể cản phá. Một cơ chế hút máu tinh vi hoàn toàn vô hình. Nạn nhân cạn trắng máu mà tuyệt nhiên chẳng nhìn thấy mũi tiêm ngập thịt. Họ chỉ biết lao ra đường cáu kỉnh chửi rủa những tiểu thương bán lẻ vô tội. Còn kẻ thao túng, thực sự sau màn đen, thì thong thả rót ly sâm banh ăn mừng chễm trệ trên tận cùng tháp tư bản. Nhấn đăng ký kênh Tài Kinh Thương Chiến. Đừng gửi gắm tuổi xuân vào dãy số lùi trong cuốn sổ tiết kiệm tan chảy. Quyền lực thật sự trên thế gian không nằm ở việc bạn gõ phím cật lực thế nào, mà nằm ở lăng kính đánh hơi vòi máy in tiền xả thẳng về đâu.
Nếu không đủ móng vuốt tranh chỗ đỉnh chóp, thì chi ít, đừng ném tương lai gia đình vào lò thiêu của tờ giấy bạc bốc hơi. Hẹn gặp lại. Cáo từ.